Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong khi chiến đấu với đội quân vong linh do ma đầu tóc bạc triệu hồi ra, Từ Dương bỗng nhiên cảm nhận được một cỗ khí tức quen thuộc. Chính vì vậy, hắn ngay lập tức phóng thích ra linh khí phá tan trận pháp mà gã tóc bạc kia tạo ra. Ngay khi gã sợ xanh mặt quỳ gối trước mặt Từ Dương xin tha, thì đám vong linh này cũng được tự do. Từ trong đám oan hồn đang kêu gào kia, Từ Dương rốt cuộc cũng nhìn ra đồ đệ 2 vạn năm trước của mình. Bởi vậy, hắn liền lập tức phóng ra linh khí kết thúc một đời oán khổ cho đám vong linh kia, duy chỉ có trở lại phần hồn cho đồ đệ của mình. Linh Quân cũng nhận ra lão tổ liền đến trước mặt hắn quỳ gối xuống hành lễ. Đúng lúc này thì giáo tổ Đồ Tâm Giáo xuất hiện, thấy đại quân vong linh bị phá hủy, gã vô cùng tức giận, đem theo kiếm bí ngút trời, gã nhắm thẳng đỉnh đầu Từ Dương mà đâm tới. Từ Dương đang đau lòng vì đồ đệ mình chưa thể an nghỉ dưới suối vàng nên cũng không để ý tới gã hắc linh nhân kia. Cũng chính vì lẽ đó, khi gã ta lao tới trước mặt mình, Từ Dương chưa vội xử lý gã, hắn ngay lập tức liếc mắt, cảnh vật cùng hết thảy sinh vật xung quanh đều bất giác đứng im. Lúc này, nhìn thiếu niên trước mắt đã từng hộ pháp cho mình khi bế quan, trong lòng hắn không tránh khỏi đau xót. Linh Quân trái lại mừng rỡ vô cùng, không ngờ trước khi nhắm mắt xuôi tay, hắn còn được gặp lại lão tổ của mình. Lúc này đứng trước mặt Từ Dương, Linh Quân vội vàng lên tiếng: "Lão tổ, thời gian của ta không còn nhiều, xem ra ta không có cơ hội để ôn chuyện với ngươi rồi. Thế nhưng ta có một chuyện trọng yếu nhất định phải nói cho ngài biết. Vạn năm trước, khi Tam Thiên Đạo Châu giáng xuống đại lục, thất đại tông môn toàn bộ bị diệt sạch. Duy chỉ có sư tỷ Bạch Liên Tuyết là may mắn thoát nạn. Tuy nhiên bí mật về Tam Thiên Đạo Châu này ta không thể biết được, chỉ có thể để ngài tự mình điều tra. Lão tổ, sứ mệnh của ta đã hoàn thành, ta chỉ có thể phục bồi ngài tới đây. Kiếp này được làm thủ hạ cho ngài, ta có mất cũng không hối hận." Nói rồi, linh hồn hắn cũng tan ra. Từ Dương vươn tay muốn bắt lấy linh hồn của Linh Quân, đáng tiếc vẫn thất bại, căn nguyên bị tổn thương quá sâu, vẫn là không cách nào cứu vãn. Giờ khắc này, trong lòng Từ Dương cảm thấy có chút đau đớn, nhưng hắn hiểu rõ đây là vận mệnh của mình, không ai có thể thay đổi. Trên đời này có một số việc không phải cứ có thực lực cường đại là có thể xoay chuyển, mỗi người đều có vận mệnh riêng, khi nào sứ mệnh đã hoàn thành, tất phải đoạn duyên chấm dứt. Nén bi thương, Từ Dương lướt mắt qua tên giáo chủ Đồ Tâm Giáo. Phàm là những kẻ dám làm tổn hại đến đệ tử Thiên Lam Tông, ta sẽ để hắn hình thần câu diệt. Cũng trong lúc này, bên trong nội đường, những trưởng lão còn lại của Đồ Tâm Giáo đang làm ra một động tác quái dị. Triệu Bằng phát hiện ra thi thể của Thục Nương đang bị đóng băng, liền không kiềm được muốn xông lên cướp lấy. Tuy nhiên thực lực không đủ liền lập tức bị bao vây, tình huống hiện tại có chút nan giải. Huyền âm huyết mạch của Thục Nương đã giúp đám người kia đạt được mục đích. Phía bên ngoài, Từ Dương đã đem tên giáo chủ kia đánh cho ngã gục trên mặt đất. Nhìn ánh mắt băng lãnh của Từ Dương, gã nở một nụ cười ngoan độc lên tiếng: "Tiểu tử, mặc dù ta không rõ thân phận của ngươi, nhưng bí mật Tam Thiên Đạo Châu ngươi không tránh khỏi liên quan. Nếu hôm nay ngươi tha cho ta một mạng, có lẽ ta sẽ giúp ngươi thoát khỏi đại kiếp này." Từ Dương rốt cuộc không nhịn được cười đáp: "Nói thật, kẻ bại dưới tay ta không ít, nhưng dùng phương pháp này để xin tha mạng, ngươi chính là kẻ đầu tiên." Nói đến đây, một đạo linh quang trên tay Từ Dương bắn ra, thể xác lẫn thần hồn của tên giáo chủ kia lập tức vỡ vụn. Ngay lúc này, Hoàng Tiên lập tức đánh vào bản thể của Triệu Bằng đang dần xám xịt, một tiếng nổ lớn nháy mắt vang lên, Triệu Bằng rốt cuộc cũng khôi phục tỉnh táo. Tiến đến trước quan tài băng chứa thi thể của Thục Nương, Từ Dương lớn tiếng nói: "Mau hộ pháp cho ta, thời gian không còn nhiều, ta phải lập tức thi triển Hồi Hồn Thiên Thuật, nếu chậm trễ, e rằng sẽ thật sự không còn cơ hội." Chỉ trong giây lát, một bức linh lực thái cực đồ to lớn vô cùng bỗng nhiên hiện ra. Từ Dương khoanh chân ngồi xếp bằng ở bên trên, lấy sinh mệnh nguyên lực thuần túy nhất giữa trời đất tưới lên chiếc quan tài băng này. Điểm sáng màu vàng rực rỡ hoàn toàn bao trùm từ đầu đến chân thân thể đang ngủ say của nữ tử thanh lệ này, phối hợp với cái thế trị công của Từ Dương bắt đầu hồi hồn cho nàng. Lúc này Triệu Bằng đã hoàn toàn tỉnh táo lại, nhìn thấy Từ Dương đang kiệt lực thi pháp, trong lòng hắn chợt dâng lên một trận cảm động khó hiểu. "Huynh đệ, đều dựa cả vào ngươi, chỉ cần có thể thành công, Triệu Bằng ta nguyện cả đời này làm trâu làm ngựa cho ngươi." Đến đây thì cũng hết tập 35 luyện khí 10 vạn năm. Các bạn có tò mò về diễn biến tập tiếp theo hay không? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.